Chào mừng bạn đã đến với Cassette, nơi lưu trữ những cuộn băng đặc biệt về văn hóa và nghệ thuật. Mùi hương không chỉ là một trải nghiệm khứu giác, mà còn là cửa sổ mở ra một thế giới đa dạng, phong phú và đầy bất ngờ. Các nhà điều chế hương đã gửi gắm sự nhiệt huyết và niềm đam mê vào các sáng tạo hương, tái tạo nên ký ức về những vùng đất mới lạ bằng bóng hình ẩm thực. Chúng ta gọi đó là nhóm hương Bourbon. Khi khoác trên mình mùi hương Bourbon, ta được trải nghiệm mùi vị hấp dẫn của những món ăn độc đáo. Mỗi nốt hương đưa ta vào hành trình khám phá thú vị, như bữa tiệc hội tụ các giác quan, những miếng kẹo êm dịu, sắc màu của sô-cô-la quyến rũ, hay thậm chí là hương vị thơm ngọt của hạt cà phê mới rang. Bữa sáng ngọt ngào tại Pháp. Như một nốt ngọt hoàn thiện cho bữa sáng, lait et chocolat đến từ thương hiệu Chabot Maison de Parfum hấp dẫn bởi nét nhẹ nhàng và hoa nhài, cùng một hương vị sô-cô-la sánh mịn. Sự giao thoa giữa hương hoa tinh khiết, hương gỗ dịu dàng với chút nhấn nhá của dạ hương, sữa và sô-cô-la tạo nên một khung cảnh thơ mộng, mở ra một thế giới ẩm thực đầy thú vị. Chocolat từ lâu đã luôn là biểu tượng của sự ngọt ngào và niềm vui. Mùi hương lait et chocolat của Chabot Maison de Parfum sẽ đưa ta đến với Montpellier, nơi ẩn chứa những góc phố hẹn hò lãng mạn và đầy hứa hẹn. Như những tia nắng rạng sáng len lỏi qua không gian và thời gian, sáng tạo mang đến sự kết hợp hoàn hảo giữa hương vị sô-cô-la và tinh thần phấn chấn của một bữa sáng tràn đầy năng lượng. Bữa trưa kiểu Á. Trải dài trên những đồng ruộng xanh mướt, gạo đã từ lâu trở thành nguồn thực phẩm cơ bản, không thể thiếu trong những bữa ăn tại nhiều quốc gia. Và trong số đó, Basmati được ghi nhận là loại gạo quý hiếm và giàu chất dinh dưỡng hơn cả. Basmati có nguồn gốc Ấn Độ, có nghĩa là hương thơm, được gieo trồng tại vùng đất cổ xưa, nơi sinh ra nhiều vĩ nhân thế giới. Mùi hương dạt dào, tươi tắn, gần gũi với đời sống hàng ngày. Basmati mang lại cảm giác an nhiên và ấm áp. Với niềm yêu mến với văn hóa xứ Ấn, nhà hương Affinison đã tạo nên Santan Basmati với hai nguyên liệu chính là gạo thơm Basmati và gỗ đàn hương Mysore, đều là những nguyên liệu tiêu biểu của Ấn Độ. Những hạt gạo lấp lánh trở nên thú vị hơn nữa khi pha trộn một cách đầy tinh ý cùng nốt hương gỗ mượt mà. Tất cả thể hiện lên một mùi hương thân thuộc đến thân thương về miền đất đầy màu sắc với những cánh đồng lúa chín vàng rực rỡ. Thảnh thơi cùng ly cà phê tại Ý. Bộ sưu tập Coffee Break đến từ nhà hương Sir George được lấy cảm hứng từ lịch sử đầy hấp dẫn, kéo dài hàng thế kỷ của ngành hương thương mại cà phê trên toàn thế giới. Cuộc hành trình bắt đầu từ Địa Trung Hải, trải dài đến mảnh đất Ý. Cà phê nhanh chóng trở thành một món đồ uống, một nghi lễ không thể thiếu tại nơi này. Mùi hương Golden Dala gợi nhắc đến hương vị cà phê ở mảnh đất Trung Đông. Sự truyền thống đến từ các gia vị quý hiếm hòa trộn cùng cacao, độ tôn ca ngọt ngào, nồng nàn, vấn vương trên làn da. Nếu Golden Dala là kết tinh của hương vị truyền thống, thì Golden Mocha là sự pha trộn bùng nổ hiện đại giữa cà phê và những trái cam chanh mọng nước. Hương citrus tươi mát ban đầu, lôi cuốn hơn bao giờ hết khi chạm đến hơi đất trong hạt cà phê nguyên chất, cùng amber và trầm hương đến từ Campuchia. Cuối cùng là thức uống với sự tinh khiết của những hạt cà phê chưa rang đến từ Golden Green. Người mặc có thể cảm nhận được hương thơm phong phú, từ cỏ hương bài đến gỗ tuyết tùng, tiềm ẩn tựa như một vòng tay ấm áp. Trong không gian tĩnh lặng, những tách cà phê biến thành một sợi dây liên kết thần kỳ, dẫn dắt ta vào trạng thái thư giãn, thanh bình. Tráng miệng ở Paris. Trong thế giới ẩm thực phong phú, bữa tráng miệng kiểu Pháp không chỉ đơn thuần là món ăn, mà còn là một trải nghiệm tinh tế đưa ta vào hành trình thăng hoa vị giác và sự hòa quyện của hương vị nghệ thuật. Soleil de Jeda Mango Kiss chính là tác phẩm nghệ thuật đó, nằm ẩn mình trong bóng hình chai nước hoa. Với hương thơm từ trái xoài căng mọng, sự tươi mát của kem dừa pha trộn với dư vị ngọt ngào của vani, Soleil de Jeda Mango Kiss tựa như một bữa tráng miệng nơi thiên đường, nơi chan chứa ánh nắng lấp lánh, nhẹ nhàng và âu yếm trong không gian sóng sánh với những làn nước cùng ly cocktail trái cây tươi mát. Tiệc trà chiều Nhật Bản. Nếu để mô tả Phantasma của nhà hương Liquid Imaginaire, ta sẽ nói đó chính xác là một tách trà thanh tịnh, chất chứa những nét riêng biệt của văn hóa trà đạo Nhật Bản. Mùi hương gợi mở một không gian tươi mát, êm dịu, đưa người mặc lạc vào khu rừng sâu thẳm và tĩnh lặng. Có nguồn gốc từ Trung Hoa, niềm vui thưởng thức trà đã lan tỏa đến Nhật Bản vào khoảng thế kỷ thứ 18, sau đó phát triển thành Sado, được hiểu là đạo trà. Trà đạo tưởng như một đạo giáo nào đó, nhưng thực chất rất mộc mạc và ý nhị, đúng như tinh thần của người Nhật, là sự biểu lộ lòng hiếu khách một cách hòa nhã,
không quá ồn ào, không khiến người đối diện ngại ngùng hay khó xử. Giống như tinh thần của người Nhật, nhẹ nhàng và lịch lãm, Phantasma nổi bật với những nguyên liệu đặc trưng của xứ Nhật như trái cam juju, gạo rang thơm ngát và trà đen đậm đà, hòa quyện lại thành một tách trà Hojicha hoàn hảo, sảng khoái. Nước hoa không chỉ dừng lại ở hương thơm mà còn có khả năng khơi gợi, kích thích một thế giới chuyển động, tạo ra những kết nối giữa những miền ký ức và mảnh ghép tương lai. Mỗi mùi hương là một chuyến du hành kỳ diệu, tạo nên một vùng đất tưởng tượng mà người mặc có thể tự do khám phá. Cảm ơn bạn đã lắng nghe cassette số 77 khi thế giới ẩm thực được khắc họa qua những mùi hương. Hẹn gặp lại bạn trên hành trình khám phá những điều mới lạ trong số cassette tiếp theo nhé!